子，来路不清。Có hàng phở ở đầu ngõ ngon lắm đấy. Nhanh nhanh dậy đi, chị xong hết rồi. Trời ơi, giờ hôm nào cũng thế, lên ma lên ma. Ê, dậy, nhanh, đi ăn sáng. Bật loa thức cho dậy. Dậy đi. Làm sao thế này, My ơi. Dậy đi. Dậy lừa chị tiếp đi, em làm sao như này. Dậy lừa chị đi. Nhanh lên. Chị không tức đâu mà. Lừa chị cũng được, cái đau cũng lừa được. My ơi, dậy đi. Mừng cả tháng tư vui vẻ nhé. Em ước gì căn bệnh của em chỉ là một lời nói dối. Em xin lỗi vì đã làm những trò đùa vô bổ với chị. Nhưng chị biết ý nghĩa sâu rộng của nó là gì không? Là em muốn chị tập quen với việc mỗi một ngày em không còn trên đời này nữa. Em xin lỗi. Em yêu chị nhiều. Chỉ 是害怕清醒